Thưa khoa trưởng Đồng, vị trí văn phòng chỉ có 2 suất. Cháu biết Ngô Tuyết là cháu gái của Phó Cục trưởng Tô. Chị ta chắc chắn sẽ chiếm một suất. Vậy suất còn lại, nếu cháu không nhận, có phải sẽ đến lượt Từ Huệ, cháu gái của chủ nhiệm Từ không à? Cô, vậy ông xem có thể làm thế này không? Ông bảo chị Cao đến tìm cháu, nói vài câu mập mờ nước đôi, để Từ Huệ hiểu lầm rằng vị trí văn phòng đã chốt cho cháu rồi. Cô ta mà cuống lên chắc chắn sẽ đi tìm chủ nhiệm Từ. Chủ nhiệm Từ sẽ đến tìm ông. Lúc đó ông đứng ra khuyên cháu tự nguyện từ bỏ vị trí văn phòng để chọn vị trí nhân viên bưu tá. Thật ra cháu chỉ muốn ngáng chân bọn họ một chút thôi. Ai bảo lúc thi cử Từ Huệ cứ như chó điên nhắm vào cháu mà cắn chứ. Cô ấy cố ý không nói toạc ra. Việc ngáng chân khiến Từ Huệ chịu thiệt là một chuyện, nhưng nếu khoa trưởng Đồng phối hợp làm như vậy, chủ nhiệm Từ sẽ nợ khoa trưởng Đồng một ân tình lớn đấy ạ. Đến lúc đó, ông lại tìm cách đánh tiếng cho cục trưởng Triệu. Nếu ông ấy có thể đến xem thì càng tốt. Dưới sự khích lệ của ông, một người đứng đầu như cháu nhiệt huyết dâng trào, muốn xuống cơ sở để cống hiến tuổi thanh xuân. Những người khác đã nắm rõ vị trí công việc của mình rồi. Chỉ cần thông minh một chút là sẽ biết đường mà làm theo cháu. Vốn dĩ việc tranh giành vị trí sẽ rất căng thẳng, nhưng dưới sự chỉ dạy của ông, tinh thần cống hiến của các nhân viên mới đều được ông khơi dậy. Cách làm việc này của ông đúng là cục trưởng Triệu chắc chắn sẽ nhìn ông bằng con mắt khác cho mà xem. Cứ quyết định thế đi. Chú Ba, không xong rồi. Khoa trưởng Đồng định giao suất văn phòng cho Lăng Vãn kia. Lăng Vãn làm gì có chỗ dựa nào chứ? Đầu óc ông ta có vấn đề rồi sao? Lại đưa suất đó cho cô ta. Chú Ba, chú mau nghĩ cách đi. Mục tiêu của cháu là được ngồi văn phòng. Như vậy nói ra ngoài người ta mới tưởng cháu là cán bộ. Quan trọng là cháu muốn qua lại với Hoắc Tiêu, nên nhất định phải có một công việc ra trò. Hơn nữa anh trai đã hứa với cháu rồi, đợi công việc của cháu ổn định sẽ làm mai giới thiệu cháu cho Hoắc Tiêu. Cháu đừng cuống lên. Về phòng họp đợi đi đã. Tôi đi tìm Đồng khoa trưởng. Đứa cháu gái này thật biết gây chuyện cho tôi mà. Lão Đồng, ông làm vậy là không được đâu. Lại còn học cách báo cáo lên công đoàn. Chẳng phải chúng ta đã bàn kỹ rồi sao? Sao ông có thể lật lọng như vậy chứ? Còn nữa, cái cô Lăng Vãn đó là cái thá gì? Bên nhân sự các ông chắc không phải không rõ chứ? Công việc ở văn phòng này thà dành cho con em của các nhân viên khác trong bưu cục, cũng không thể để cô ta hưởng lợi được. Ê, lão Tử à, tối nay tôi sẽ bảo con trai tôi mang hết thuốc lá, rượu và trà ông đem tới trả lại cho ông. Tôi cũng không còn cách nào khác. Cấp trên đang để mắt tới tôi đấy. Ai bảo Lăng Vãn lại là người đứng đầu kỳ thi cơ chứ? Cấp trên rất coi trọng chuyện này, trừ khi cô ấy chủ động nói muốn xuống làm ở cấp cơ sở, thì thỏa thuận của chúng ta mới không đổi. Nếu không, tôi không thể báo cáo kết quả được. Cái gã này, mấy thứ quà cáp đưa cho mình toàn là loại tầm thường. Chỉ cậy mình là chủ nhiệm văn phòng, nên nghĩ rằng mình nhất định phải nể mặt lão ta. Vẫn là Tiểu Lăng thông minh, nghĩ ra chiêu này để chặn đường lão ta. Từ chủ nhiệm nghe ông ấy nói vậy, liền nhớ lại thái độ của cục trưởng Triệu vào ngày thi. Thế này đi, ông cứ đi tìm Lăng Vãn nói chuyện trước. Nếu ông thuyết phục được cô ấy, thì phía tôi chắc chắn không có vấn đề gì. Từ chủ nhiệm nghe vậy, liền lập tức đi tìm Lăng Vãn để thương lượng. Từ chủ nhiệm, ông xem cháu có ngốc không? Có việc văn phòng không làm lại đi chọn cái khác. Cô cứ đưa ra điều kiện đi, chỉ cần tôi làm được, nhất định sẽ đáp ứng cô. Từ chủ nhiệm, vậy cháu đưa ra điều kiện nhé. Ông phải làm thế nào mới chịu? Nhường chức chủ nhiệm lại cho cháu. Ông đừng hòng có ý đồ tha hóa thanh niên cách mạng, cũng đừng dùng viên đạn bọc đường với cháu. Cháu chỉ có một câu thôi, cháu phục tùng sự sắp xếp của tổ chức. Nói xong cô ấy liền bỏ đi luôn. Đồng khoa trưởng nấp một bên quan sát tỏ ra rất hài lòng. Lão Từ lần này nợ mình một ân tình lớn rồi. Lần này không bóc lột của lão Từ một phen thì không được. Tôi chẳng thấy sót đâu. Hey hey hey. Chào đồng chí Lăng Vãn. Tôi tên là La Dài Tệ. Rất vui được làm quen và trở thành đồng chí với cô. Mấy đồng chí trẻ mới vào sau đó đều rất biết ơn Lăng Vãn. Lăng Vãn cũng đáp lại nhiệt tình. Rõ ràng mình đã đem thân thế thật của Lăng Vãn rêu rao ra ngoài hết rồi mà. Cái đuôi nhỏ theo mẹ quá, lại còn là gia đình công nhân viên chức tái hôn. Đầu óc mấy người này bị úng nước à? Còn chạy tới nịnh bợ cô ta. Tức nhất là Ngô học giá cũng chạy tới chào hỏi Lăng Vãn. Cả mấy tên đàn ông kia nữa. Ánh mắt nhìn Lăng Vãn ai nấy đều sáng rực lên. Cứ như là cứ hễ nghĩ đến chuyện trong con hẻm ngày hôm đó, trong lòng Từ Huệ lại thấy vô cùng khó chịu, giống như có chuyện gì đó quan trọng đã bị Lăng Vãn phá hỏng vậy. Lăng Vãn, nghe nói cô cướp đối tượng của chị kế. Cướp không được thì xúi bố dượng đuổi người ta ra khỏi nhà. Chuyện này có thật không vậy hả?
Từ Huệ, cô là người trưởng thành rồi, phải chịu trách nhiệm với những lời mình nói ra. Cô đây là vu khống. Tôi có thể báo cảnh sát đấy. Tôi bảo là nghe nói, là đang muốn xác thực với cô thôi, chứ đâu phải vu khống. Cô cuồng cái gì chứ? Hay là bị tôi nói trúng tim đen rồi? Hừ, lần này Lăng Vãn cô hết đường chối cãi. Danh tiếng thối hoắc rồi, để xem ai còn thèm quan tâm. Cứ diễn đi, xem cô còn diễn được đến bao giờ. Từ Huệ, nghe nói cô và tên lưu manh nổi tiếng La Vĩnh làm trò đồi bại ở ngõ Nham Thạch. Có thật không vậy? Nghe nói bố cô vụng trộm với em vợ. Có thật không vậy? Nghe nói cô không phải con ruột của bố cô. Có thật không? Lại nghe nói cô. Cầm miệng, cô đây là vu khống. Tôi bảo là nghe nói, là đang muốn xác thực với cô thôi, chứ đâu phải vu khống. Cô cuồng cái gì chứ? Chẳng lẽ tôi nói trúng tim đen rồi sao? Con ngươi của Từ Huệ lồi cả ra ngoài. Một ngụm máu cứ thế mà trực trào lên cổ họng. Phản ứng của cô sao mà gay gắt thế? Chẳng lẽ tôi thật sự nói trúng rồi à? Thẹn quá hóa giận rồi. Lăng Vãn, cô đúng là cái đồ đáng yêu hết sức. Đồng chí Từ Huệ, chuyện này là tôi phải phê bình cô rồi. Mới ngày đầu báo danh mà cô đã không đoàn kết với đồng chí cách mạng. Giác ngộ tư tưởng của cô kém quá đấy. Đồng chí Từ Huệ, cái dáng vẻ bây giờ của cô thật sự rất mất đẳng cấp. Rất khó coi, chẳng ra làm sao cả. Chẳng có chút phong thái nào của giai cấp công nhân. Chật chật chật, thống à. Nữ chính này không ổn rồi. Ha, vừa gà lại vừa ham hố. Chơi mà không chịu thua được. Ha ha ha, không phải cô ta không ổn, mà là do cô không đi theo con đường thông thường. Là do cô không đánh bài theo kịch bản. Người ta đưa ra vấn đề chờ cô thanh minh. Kết quả là cô chẳng cần thanh danh, trực tiếp rút rào ra rớt luôn. Mấy đời trước đều là kẻ lụy tình, đời này đột nhiên biến thành ký chủ tinh quái, mặt dày. Hệ thống nhất thời vẫn chưa kịp thích nghi. Đồng chí Lăng Vãn, cô cẩn thận với cô ta một chút. Cô ta chắc chắn sẽ ngáng chân cô đấy. Chú ba của cô ta là chủ nhiệm từ ở văn phòng. Đồng chí Lăng Vãn ngầu quá đi. Sao cô ấy lại có thể lợi hại như vậy chứ? Tôi quen biết Từ Huệ từ nhỏ rồi. Tôi đã chịu thiệt dưới tay cô ta mấy lần rồi. Hôm nay đã được đồng chí Lăng Vãn xử lý cô ta rồi. Thật hào sảng, đặc biệt là hả giận. Không sợ, tôi cứ làm tốt công việc của mình. Cô ta chẳng làm gì được tôi đâu. Ngáng chân hay gây khó dễ cũng vô ích thôi. Chỉ cần không đổi việc tôi vẫn có thể tỏa sáng và cống hiến tại vị trí công tác. Khó khăn nào mà bằng nỗi khổ lúc xuống nông thôn chứ? La Gia Hối gật đầu lia lịa, càng thêm sùng bái đồng chí Lăng Vãn hơn rồi. Ngô Tuyết ở bên cạnh, ánh mắt nhìn Lăng Vãn cũng có sự thay đổi. Nữ đồng chí này thật sự rất khác biệt. Các đồng chí à, đáng lẽ theo lẽ thường thì sẽ để bộ phận nhân sự sắp xếp vị trí công việc cụ thể cho các bạn. Nhưng sau khi cân nhắc kỹ lưỡng, tôi thấy nên cho các bạn một phần quyền tự chủ lựa chọn. Có 10 vị trí, các bạn hãy giơ tay nói xem mình muốn đi đâu. Vị trí nào có nhiều người chọn, bộ phận nhân sự sẽ tiến hành phỏng vấn kiểm tra. Người ưu tú nhất sẽ đảm nhận, những đồng chí bị loại sẽ do bộ phận nhân sự sắp xếp. Thưa đồng khoa trưởng, tôi chọn nhân viên phần loại. Thưa đồng khoa trưởng, tôi chọn nhân viên trực tổng đài. Tôi chọn làm hậu cần đường dây. Đồng khoa trưởng, tôi chọn làm cán sự công đoàn. Từ hồi tiểu học cho đến khi tốt nghiệp cấp 3 tôi đều là lớp trưởng, có khả năng tổ chức rất tốt. Khoa trưởng bày ra trò này chẳng phải là để ưu ái Lăng Vãn sao? Mình nhất định không để họ tọa nguyện. Tam thúc đúng là vô dụng, ngay cả đồng khoa trưởng cũng không xử lý được. May mà mình đã chuẩn bị trước. Nếu không chỉ dựa vào tam thúc thì mọi chuyện đã hỏng bét hết rồi. Đúng lúc này, Triệu cục trưởng đi tới. Từ Huệ lập tức thao thao bất tuyệt. Có năng lực thì phải thể hiện ra trước mặt ông ấy. Tôi còn biết trang trí bảng tin nữa. Bảng tin của lớp, bảng tin của trường. Rất nhiều cái là do chính tay tôi làm. Đồng khoa trưởng thấy Từ Huệ tự mình ứng cử, bèn bảo cô ta lên sân khấu viết vài chữ. Từ Huệ ngẩng cao đầu tự tin bước lên. Triệu cục trưởng nhìn qua, khẽ gật đầu. Đồng khoa trưởng cũng vỗ tay khen ngợi. Ha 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 ha. Đồng chí Lăng Vãn, nghe nói cô trang trí bảng tin cũng rất giỏi. Hay là cô cũng lên đây cho mọi người thấy thực lực của mình đi. Chẳng phải báo hôm nay là để sắp xếp vị trí công tác sao? Bày ra mấy trò màu mè này làm gì cơ chứ? Trời đất ơi, nữ chính này là đồng đội của mình à? Lại còn chủ động nộp mạng thế này. Chỉ cần cô ta chậm 2 giây thôi khi đưa ra đề nghị này là mình đã định tự nhảy lên sân khấu để vẽ rồi. Đồng chí Lăng Vãn có thể thi đỗ hạng nhất. Ở trường chắc chắn cũng là một học sinh xuất sắc toàn diện. Chắc chắn cũng từng làm báo tường rồi. Nếu đồng chí Lăng Vãn viết vẽ đẹp hơn tôi sẽ rút khỏi công đoàn. Nhưng cơ hội cạnh tranh chức cán bộ lại cho đồng chí Lăng Vãn. Mọi người hãy cổ vũ cho đồng chí Lăng Vãn đi.
Có thực lực thì phải thể hiện ra. Đừng để bị mai một. Mai một tài năng chính là tổn thất cho bưu cục chúng ta. Vậy được rồi, tôi xin phép được múa rìu qua mắt thợ. Viết không tốt, vẽ không đẹp. Mong mọi người đừng cười nhạo đồng chí Lăng Vãn này. Khiêm tốn quá mức chính là tự kiêu đấy. Cô đúng là hạng nhất mà. Tuyệt đối không được tự ti đâu. Nhóc con, dám chơi trò tâng bốc để hại với chị à? Ngại quá nhé. Chị đây đúng là từng học vẽ rồi. Tiếp theo hãy xem chị vào mặt cưng thế nào nhé. Ha ha.